ngập đe tu. Đúng rồi, các bạn ơi, hôm nay bọn muội đi học nha. Nhưng mà cái đường đi học của bọn muội này các bạn ơi, đây nước ngập vô tới nhà luôn. Nước ngập Cảm hoành ơn. tráng luôn. Nước ngập quá trời luôn. Đậu xe từ nhà đi chạy luôn nha. Ơi, có chân trúng. Rồi. Trời luôn, xung quanh đầy quá. Ủa sao? Nó đầy lên cái vũ trụ luôn á. Nó đầy tới vũ trụ luôn. Rồi ra ngoài đường lớn này thoát nhẹ rồi.